Gimana? Papan, Pak. Ôi cả, Hah? đang trong show đi Ukraine. À, chỗ đến đây của anh. Anh đang ừ, anh đang show Trung đi tốn. Bùm rồi. Gì kia? Con đen. Ừ, mày làn đâu.
phố Đấy. Ở bên đó. Nè. sẵn không có I got me a baby do the puppy. I'm a brother. Always the อะไรนะ nho nhỏ nhỏ Ôi. Ôi, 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 xịt. tới đập đây Ôi, đây nó. chạy nó căn kita semalam này tới và một camera băng bách quá rồi lợi bắn tới em chạy tịt Mama, acedungan no. jeruk à Ceduk. Ceduk ini ujung nyam. buat ikan yang ngát